62 tỉnh ghi nhận 16.367 F0. Hà Nội ngày thứ 5 đứng đầu cả nước số mắc mới. Ngày 23 tháng 12, Việt Nam ghi nhận 16.367 ca COVID-19 tại 62 tỉnh thành. Tại Hà Nội, dịch tiếp tục leo thang với 1.774 F0 mới trong ngày. Đây là ngày thứ 5 liên tiếp số mắc mới ở Hà Nội đứng đầu cả nước. Tính từ 16 giờ ngày 22 tháng 12 đến 16 giờ ngày 23 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.377 ca nhiễm mới, trong đó 10 ca nhập cảnh và 16.367 ca ghi nhận trong nước, giảm 155 ca so với ngày trước đó. Tại 62 tỉnh, thành phố, có 10.152 ca trong cộng đồng. Hà Nội là địa phương ghi nhận số mắc mới COVID-19 cao nhất với 1.774 ca bệnh. Tiếp đến là Cà Mau, 1.167, Tây Ninh, 949, Vĩnh Long, 855, Khánh Hòa, 797. Các tỉnh còn lại gồm Cần Thơ, 792, Thành phố Hồ Chí Minh, 787, Đồng Tháp, 787, Bạc Liêu, 689, Bình Định, 555, Trà Vinh, 527, Bến Tre, 436, Thừa Thiên Huế, 395, Bà Rịa, Vũng Tàu, 344, An Giang, 322, Thanh Hóa, 306, Sóc Trăng, 296, Bình Thuận, 288, Tiền Giang, 282, Hưng Yên, 267, Kiên Giang, 256, Hải Phòng, 252, Lâm Đồng, 251, Đồng Nai, 232, Bắc Ninh, 226, Hậu Giang, 221, Đà Nẵng, 195, Gia Lai, 182, Quảng Ninh, 156, Nghệ An, 148, Phú Yên, 134, Quảng Ngãi, 132, Bình Dương, 118, Hà Giang, 107, Quảng Nam, 96, Đà Lạt, 91, Quảng Trị, 83, Nam Định, 83, Thái Nguyên, 61, Ninh Thuận, 61, Long An, 60, Hải Dương, 59, Đắk Nông, 55, Phú Thọ, 51, Vĩnh Phúc, 46, Cao Bằng, 44, Hà Nam, 42, Thái Bình, 39, Quảng Bình, 37, Lạng Sơn, 37, Bắc Giang, 34, Hòa Bình, 34, Bình Phước, 31, Hà Tĩnh, 28, Lào Cai, 18, Yên Bái, 16, Kon Tum, 12, Sơn La, 9, Tuyên Quang, 5, Bắc Kạn, 4, Lai Châu, 3, Điện Biên, 3. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Bình Định, tăng 196 ca. Hà Nội, tăng 128 ca. Thanh Hóa, tăng 110 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.909 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.604.712 ca nhiễm, đứng thứ 32 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 16.270 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.599.150 ca, trong đó có 1.181.611 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 497.949, Bình Dương 289.731, Đồng Nai 95.993, Tây Ninh 67.772, Long An 39.891. Về tình hình điều trị, trong ngày có 10.944 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.184.428 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.493 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 5.204 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.248 ca, thở máy không xâm lấn 141 ca, thở máy xâm lấn 882 ca, ECMO 18 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 22 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 23 tháng 12 ghi nhận 280 ca tử vong tại Thành phố Hồ Chí Minh 44, Đồng Nai 38 ca trong 2 ngày, An Giang 28, Bình Dương 17, Đồng Tháp 15, Tây Ninh 14, Tiền Giang 14, Long An 13, Cần Thơ 12, Vĩnh Long 11, Bà Rịa, Vũng Tàu 10, Kiên Giang 9, Cà Mau 8, Khánh Hòa 6, Sóc Trăng 6, Hà Nội 5, Hậu Giang 5, Bạc Liêu 5, Bình Thuận 4, Bình Định 3, Bình Phước 3, Lâm Đồng 2, Trà Vinh 2, Quảng Nam 1, Quảng Ngãi 1, Phú Thọ 1, Đà Nẵng 1, Gia Lai 1, Đắk Nông. Một trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 239 ca ngày.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 30.531 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, tổng số ca tử vong do Covid-19 của Việt Nam xếp thứ 29 phần 234 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 7 phần 49, xếp thứ 4 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 22 tháng 12 có 1.273.529 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 142.342.501 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 76.524.842 liều, tiêm mũi 2 là 64.109.397 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 1.708.262 liều. Bộ Y tế yêu cầu các địa phương khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng Covid-19 cho người dân trong độ tuổi chỉ định, đảm bảo tiêm chủng an toàn theo các quy định và hướng dẫn của Bộ Y tế, đặc biệt lưu ý và ưu tiên tiêm chủng cho đối tượng là người từ 50 tuổi trở lên, người mắc bệnh nền.